Xin chào mọi người, hôm nay cùng mình là mô hình giấy chủ đề Anh Trai say hi mọi người nhé. Đây là tập đầu tiên mình làm về chủ đề này. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để theo dõi những sản phẩm tiếp theo của mình nhé. Bây giờ cùng mình unbox thôi nào. Mình mở được anh Hieu thứ hai và đây cũng là anh trai đầu tiên trong bộ sưu tập của mình. Dễ thương không mọi người ơi? Mọi người muốn mình làm về anh trai nào trong tập tiếp theo để lại bình luận bên dưới nhé. Và đây là phần hướng dẫn. Mẫu mình có để dưới phần mô tả và phần bình luận của video mọi người nhé.